Biển lửa trên Crimea. Crimea đã nóng như chảo dầu. Chiến tranh bắt đầu tại Crimea và sẽ kết thúc ở Crimea. Chào mừng quý cô bác gần xa đã quay trở lại với chương trình bình luận quân sự cùng Phú Lam, nông dân làm báo. Hôm nay, ta ngồi lại bên bếp lửa, nhâm nhi ly trà, mà bàn chuyện Crimea, nơi đang cháy rực như đám rơm khô gặp lửa tháng 3. Đêm 6 rạng sáng 7 tháng 10, trời Crimea không mưa, nhưng lửa thì đổ như thác. Một đòn không kích chính xác như tay lưới lằn chai, đánh thẳng vào kho nhiên liệu lớn nhất tại Feodosia. 3 ngày liên tiếp, dân địa phương mô tả cảnh tượng như ngày tận thế, cột khói đen cao tới 66 cây số, như con rồng lửa quẩy mình giữa trời. Chính quyền Nga thì bịt mắt bịt tai, kiểm duyệt toàn bộ thông tin. Nhưng dân Crimea đâu phải con nít, họ thấy, họ ngửi, họ biết. Hàng dài xe nối đuôi nhau tại trạm xăng, mà xăng thì như cá linh mùa nước nổi, vừa ló đầu đã bị vớt sạch. Và đó mới chỉ là khúc dạo đầu. Ukraine tiếp tục tung ra làn sóng drone lớn thứ hai trong lịch sử chiến tranh hiện đại, từ 250 đến 300 thiết bị bay không người lái. Như đàn ông vỡ tổ, tràn vào 14 vùng lãnh thổ Nga, bao gồm toàn bộ Crimea. Mất đất chưa chắc chết, nhưng mất Crimea là mất cả cái hồn. Thời buổi này mất đất thì còn có thể giành lại, nhưng mất niềm tin, mất kiểm soát, mất cái uy thì coi như trâu mất sừng, gà mất cửa. Ukraine hiểu rõ điều đó, nên đâu có đánh kiểu cá lội ngược dòng liều mạng. Họ đánh kiểu thả câu dài, siết từng vòng, siết từng nhịp thở. Ukraine không chỉ đánh vào kho dầu, mà đánh vào đầu óc. Khi dân Crimea không có xăng, không có điện, không có thông tin, thì niềm tin vào Moscow cũng như nước lũ rút, để lại bùn lầy và xác cá chết. Phương Tây từng nghĩ Kiev chỉ đánh trận ngắn, nhưng thực tế là Ukraine đang thả câu dài, siết chặt từng vòng vây, từng nhịp thở. Biển lửa trên Crimea. Crimea đã nóng như chảo dầu. Chiến tranh bắt đầu tại Crimea và sẽ kết thúc ở Crimea. Chào mừng quý cô bác gần xa đã quay trở lại với chương trình bình luận quân sự cùng Phú Lam, nông dân làm báo. Hôm nay, ta ngồi lại bên bếp lửa, nhâm nhi ly trà, mà bàn chuyện Crimea, nơi đang cháy rực như đám rơm khô gặp lửa tháng 3. Kính thưa quý bà con, chương trình của chúng ta hôm nay có 3 phần phân tích. Phần 1. Biển lửa trên Crimea. Crimea đã nóng như chảo dầu. Phần 2. Crimea, viên ngọc hóa mồ chung đế chế. Phần 3. Crimea, càng giữ Nga càng lún, như trâu xa lầy ruộng mặn. Từ kho dầu thành tro bụi khi tôm chui vào lưới. Tháng 10 năm 2025, trời chưa kịp trở lạnh, mà Crimea đã nóng như chảo dầu. Ukraine, sau nhiều tháng gom rơm trước bão, đã tung ra một loạt đòn không kích bằng máy bay không người lái, đánh thẳng vào tim gan của quân đội Nga, những kho nhiên liệu chiến lược tại Vadik, Simferopol và Atan.